Alo, chào các bạn, và hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn với các bạn là cách để chúng ta xóa được một cái file ở trong hệ thống của Windows, đó chính là cái file windows.out.org đó. Thì cái file này là cái file gì các bạn? Cái file windows.out này ấy, đó chính là cái file của hệ điều hành cũ của chúng ta, mà khi chúng ta update hệ điều hành hoặc là khi chúng ta cài đặt bằng chức năng update hệ điều hành thì nó sẽ có một cái thư mục này. Thư mục này nó sẽ bao gồm hệ điều hành cũ và các ứng dụng đã được cài đặt trên hệ điều hành cũ này, được chưa? Đó, nó sẽ có một cái thư mục windows.out này. Thư mục này ấy, thường ấy thì chúng ta xóa đi như này này các bạn, xóa đi như này nó sẽ discovery, thực ra chúng ta xóa cái thư mục này đi nó sẽ không xóa được các bạn ạ, thường nó sẽ không xóa được. Bây giờ chúng ta sẽ làm sao để xóa được? Thì thực ra có một số cách để xóa, nhưng mà mình sẽ giới thiệu với các bạn là cách dễ dàng nhất để xóa cái thư mục này. Đó chính là chúng ta nháy chuột phải vào cái Windows và các bạn bấm đến Property. Sau đó các bạn vào cái phần disk của chuối này, disk drive. Sau đó các bạn sẽ thấy ở đây. Đó. Do cái ổ cứng của mình là ổ cứng SD ấy, khi nhấn vào ấy, thì nó sẽ chạy ngay, nó không cần phải có thời gian chờ. Đó, bạn chọn OK để xóa bớt, nhưng mà đó, OK để xóa bớt. Đây là nó sẽ là bao nhiêu ghi các bạn? 3,5 ghi, vâng ạ. OK. Đấy. Như này nó sẽ xóa các bạn ạ. Đấy. Sai pin. Đó, nó đã xóa được rồi, nhưng mà nó chưa xóa được đây này, nó không cho được ạ. Các bạn xem dưới này, nó không cho, nó bắt đầu là ghi là try again, cũng là thử lại đó, thấy chưa? Thử lại này. Sau đó chúng ta sẽ vào trong phần Clear Up System File này các bạn. Đấy, Clear Up System File này. Đấy. Và Clear Up System File thì nó sẽ kiểu như nó sẽ show ra những file của hệ thống luôn đó. System là hệ thống mà các bạn, file là. Còn có một cách nữa, đó là chúng ta sẽ sử dụng các giao diện đốt để truy nhập vào cái hệ thống này, nhưng mà mình sẽ hướng dẫn các bạn cách giao diện đồ họa, thực hiện thao tác bằng cái việc cầm chuột như này nó dễ hơn. Giao diện CMD đó, vào trong giao diện code là chúng ta cũng có thể là xóa được cái file này. Và các bạn chờ nó scan loader một cái, được chưa? Vẫn phải chờ cho nó chạy. Đây này, nó đang chạy này, thấy chưa? Rồi nha, các bạn chờ nó chạy nhá. Rồi mình vẫn tiếp tục làm việc thôi. Đó, chờ nó scan cái này xong. Rồi, nó đã hiển thị ra rồi phải không ạ? Các bạn xem này, nó đã hiển thị ra cái file của hệ thống rồi. Đấy, các bạn sẽ xem đây là những file của hệ thống. Bạn cũng có thể xóa đi, nhưng cái quan trọng nhất của chúng ta đang xóa đó chính là cái thư mục windows.out.org. Đó chính là cái file cài đặt. Đó chính là file này, được chưa? Đó, 21 GB, đó chính là file update của hệ thống của chúng ta.
Đó. Và các bạn chỉ cần tích vào cái này ấy, tích vào cái file hệ thống này và các bạn bấm OK, lập tức là nó sẽ xóa. Đây là cách thứ nhất, được chưa? Là chúng ta sẽ xóa được cái khu mục Windows.out. Sau đó các bạn sẽ nhấn OK ở đây này, được chưa? Nhấn OK ở đây và nó sẽ xóa cái file Windows.out, Windows.org. Nhanh các bạn, chờ nó một tí. Đấy, nó đang xóa đi. Và các bạn sẽ xem ổ C của chúng ta sẽ trống lên. Tiếp theo nữa là chúng ta sẽ tối ưu hóa cho hệ thống của chúng ta. Chúng ta vào đây, vào đây để xóa đi. Đó, thường hệ thống của chúng ta sẽ phải có những file rác này, để tối ưu hóa nó đi. Phần trăm, phần trăm, lại phần trăm tiếp, enter. Đó, nó sẽ ra cái thư mục này, xóa hết đi. Đó, đây là chúng ta đang tối ưu hóa cho hệ thống của chúng ta. Bây giờ chúng ta sẽ chờ mình một tí vào phần system này. Các bạn thấy chưa ạ? Thấy cái chữ ở mục system property system này, các bạn sẽ thấy ở đây là chúng ta sẽ tắt nó, disable nó đi. Bởi vì là nó hay bị lưu ở đây. Các bạn được chú ý được chưa? Thường nó sẽ turn on bao nhiêu phần trăm ấy, cái này là cái record, cái là khôi phục của nó đấy. Thường là mình sẽ tắt nó đi, chạy như này luôn. Đấy, nó đang xóa cái file Windows.out các bạn ạ. Đấy, 15GB nó đẩy lên 15GB rồi các bạn ạ. Là nó đang xóa cái file này đó. Mình sẽ phải chờ nó một tí. Windows.out. Windows.out. Bây giờ các bạn cứ chờ nhá. Mình sẽ làm cái viết này một tí. Đó, nó xóa ra, cái này nó xóa nhanh hay chậm nó còn tùy thuộc vào cái tốc độ cứng của các bạn nữa. Nó phụ thuộc rất là nhiều yếu tố ở đây. Đấy, 15 lúc nãy là 15GB, mình sẽ refresh lại một cái 20GB rồi các bạn. 20GB trống. Thì mình ước chừng nó cũng phải là trống trên 30GB các bạn, gần 40GB. Bởi vì cái file này ít khi ai được biết là nó để lại, nó thường là chúng ta không sử dụng và nó rất là nặng máy. Đấy, nó đang, máy của mình đang rất là nặng, nó mới giật như này các bạn thấy ạ. Nó đang xóa cái file kia. Đấy, sắp xong rồi. 26GB các bạn ạ. Đó. 26GB, 27GB.
cái file này nó sắp được xóa xong rồi các bạn. Windows.out. Hai mươi tám. Hai mươi 28,5, 28,6 rồi, 28,7. Hai mươi 28,7 được chưa? 28,8 này. Đây chưa? 28,8. 28,8. Đấy, nó file này nó đã được xóa đi thành công các bạn thấy chưa? Nó đã không có ở đây rồi. Đó. File windows.out. Đây ạ. Và chúng ta sẽ thấy ở trong thư mục thư giác này chúng ta cũng có thể là xóa đi. Nãy chúng ta chưa xóa hết. Đây đó. Và các bạn sẽ chờ nó hoàn thành. Rồi nó đã hoàn thành và chúng ta đã nâng cái ổ cứng của chúng ta trống lên rất là nhiều. Đó là cái cách để cho chúng ta xóa cái file windows.out thành công. Đó. Cái file này thường là sinh ra khi chúng ta update lại Windows hoặc là khôi phục lại hệ thống Windows của chúng ta, hoặc là khi các bạn cài đặt update lại thì nó sẽ backup ra một cái file hệ thống, đó chính là windows.out. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Chúc các bạn thành công nhé. Bye bye các bạn.